Đàm Tùng Vận và Hứa Khải chụp ảnh chung trong chuyến đi dã ngoại cùng nhau, họ thật đẹp đôi, không phải là một chuyến đi được sắp đặt kỹ lưỡng, cũng không mang dáng dấp của một sự kiện hào nhoáng. Chuyến dã ngoại của Đàm Tùng Vận và Hứa Khải diễn ra rất giản dị, nhẹ nhàng, như cách mà hai người luôn chọn để bước qua những khoảnh khắc riêng tư của mình. Nhưng chính sự giản dị ấy lại khiến những bức ảnh được chia sẻ trở nên đặc biệt, khiến người xem không khỏi dừng lại lâu hơn một nhịp để ngắm nhìn. Buổi sáng hôm ấy, bầu trời trong veo, ánh nắng dịu dàng phủ lên thảm cỏ xanh trải dài. Không gian yên tĩnh đến mức có thể nghe thấy tiếng gió lướt qua tán cây và tiếng cười rất khẽ vang lên đâu đó. Trong khung cảnh ấy, Đàm Tùng Vận xuất hiện với phong thái tự nhiên hiếm thấy, không lớp trang điểm cầu kỳ, không váy áo lộng lẫy, chỉ là một cô gái với nụ cười mềm mại và ánh mắt trong veo. Hứa Khải đứng bên cạnh cô, dáng vẻ thoải mái, ánh mắt luôn vô thức hướng về phía người đối diện. Giữa họ không có cử chỉ phô trương, cũng không cần những hành động quá rõ ràng để chứng minh điều gì. Chỉ một khoảng cách vừa đủ gần, một sự đồng điệu rất nhỏ trong cách bước đi, trong nhịp thở đã đủ để người ta cảm nhận được sự gắn kết. Những bức ảnh được chụp trong chuyến đi ấy không mang bố cục cầu kỳ. Có tấm chỉ là khoảnh khắc cả hai ngồi trên bãi cỏ, phía sau là bầu trời xanh nhạt, phía trước là nắng chiều đang chậm rãi đổ xuống. Đàm Tùng Vận quay đầu cười, nụ cười không hướng thẳng vào ống kính mà dường như dành cho người đứng bên cạnh. Hứa Khải nhìn theo, ánh mắt trầm lại, rất yên. Có những bức ảnh khác, cả hai cùng đứng cạnh một con đường nhỏ dẫn sâu vào rừng cây. Bóng họ đổ dài trên mặt đất, song song, không chồng lên nhau nhưng cũng không tách rời. Đó là một hình ảnh khiến nhiều người xem phải thừa nhận họ đẹp đôi không phải vì ngoại hình nổi bật, mà vì khí chất khi đứng cạnh nhau rất hài hòa. Khi những bức ảnh này xuất hiện trên mạng, phản ứng của cộng đồng mạng gần như tức thì, không ồn ào, không quá khích, nhưng lan tỏa rất nhanh. Người ta chia sẻ chúng với những dòng chú thích nhẹ nhàng, thật sự rất hợp, đẹp theo cách khiến người khác thấy dễ chịu, không cần diễn, cũng đã giống một bức tranh. Điều khiến nhiều người chú ý hơn cả là cảm giác bình yên mà những bức ảnh mang lại. Không có sự gấp gáp, không có ánh nhìn phòng bị, chỉ là hai con người đang tận hưởng một buổi dã ngoại, cùng hít thở không khí trong lành, cùng để thời gian trôi chậm hơn thường ngày. Đàm Tùng Vận trong chuyến đi ấy trông rất khác so với hình ảnh quen thuộc trên màn ảnh. Cô không cần tạo dáng, những cử chỉ nhỏ, chỉnh lại mái tóc, cúi người nhặt một chiếc lá rơi, quay đầu nói điều gì đó rất khẽ, đều mang vẻ tự nhiên đến mức khiến người xem có cảm giác như đang đứng rất gần, đủ gần để nghe thấy tiếng cười rất nhẹ của cô. Hứa Khải cũng vậy, anh không đứng ở vị trí trung tâm của khung hình, nhưng sự hiện diện lại rất rõ ràng. Đôi khi chỉ là một bàn tay đặt hờ lên ba lô, đôi khi là ánh mắt dõi theo từ phía sau. Anh xuất hiện như một điểm tựa rất yên, không làm lu mờ người bên cạnh nhưng cũng không hề mờ nhạt. Có lẽ chính cách họ xuất hiện cạnh nhau đã khiến nhiều người cảm thấy rung động, không phải kiểu rung động dữ dội, mà là cảm giác ấm áp, rất chậm, rất lâu. Một cảm giác khiến người ta tin rằng giữa thế giới đầy ồn ào này vẫn có những mối quan hệ chọn cách tồn tại lặng lẽ nhưng bền bỉ. Khi buổi dã ngoại kết thúc, ánh nắng dần tắt, những bức ảnh cũng dừng lại ở đó. Không có thêm lời giải thích, không có thông báo chính thức, nhưng với nhiều người, như thế đã là đủ. Những khoảnh khắc ấy không cần được đặt tên, cũng không cần phải kéo dài thêm bằng lời nói. Bởi đôi khi, vẻ đẹp của một mối quan hệ không nằm ở việc nó được công nhận ra sao, mà ở cảm giác mà nó để lại trong lòng người khác. Và trong chuyến đi dã ngoại ấy, Đàm Tùng Vận và Hứa Khải đã để lại một cảm giác rất rõ ràng. Hai con người đứng cạnh nhau, vừa vặn, yên ổn và đẹp theo cách khiến người ta muốn tin vào những điều dịu dàng. Trong suốt chuyến dã ngoại ấy, Đàm Tùng Vận cảm nhận rất rõ một điều, thời gian đang trôi chậm hơn bình thường, không phải vì lịch trình nhẹ nhàng mà vì trong lòng cô không còn cảm giác phải vội vàng như những ngày đứng trước ống kính hay chạy giữa những lịch quay nối tiếp. Khi đặt chân lên bãi cỏ xanh mướt, cô hít một hơi thật sâu, như thể muốn lưu lại mùi của đất, của nắng, của gió. Có những khoảnh khắc rất nhỏ, rất riêng mà cô nhận ra mình đã lâu không cho phép bản thân tận hưởng, được im lặng mà không thấy trống rỗng, được ở cạnh một người mà không cần phải nói quá nhiều. Cô biết mình đang được chụp ảnh, nhưng khác với những lần tạo dáng quen thuộc, lần này cô không cảm thấy áp lực phải đẹp theo một khuôn mẫu nào cả. Cô chỉ cần là chính mình, và chính điều đó khiến nụ cười xuất hiện rất tự nhiên, không gắng gượng, không che giấu. Có lúc, cô quay đầu nhìn Hứa Khải đang đứng phía sau, ánh mắt anh rất yên, không phải kiểu nhìn chăm chú, mà là ánh nhìn của người đang ở đúng chỗ mình muốn ở. Khoảnh khắc ấy khiến cô khẽ sững lại trong lòng, không phải vì bất ngờ, mà vì một cảm giác an tâm rất rõ ràng. Đàm Tùng Vận chợt nhận ra, trong chuyến đi này cô không phải nghĩ xem mình đang thể hiện điều gì trước người khác. Cô chỉ đơn giản là đang sống trong một buổi chiều nắng đẹp với sự hiện diện vừa đủ của một người bên cạnh, và điều đó, đối với cô, đã là một sự xa xỉ dịu dàng. Khi bấm máy, khi ánh nắng chiếu lên gương mặt, cô không nghĩ đến việc những bức ảnh ấy sẽ được lan truyền ra sao. Trong khoảnh khắc ấy, cô chỉ nghĩ, nếu thời gian dừng lại ở đây một chút thôi, cũng thật tốt. Suy nghĩ thầm lặng của Hứa Khải khi nhìn những bức ảnh được đăng. Hứa Khải xem những bức ảnh ấy vào một thời điểm rất muộn,
không phải lúc mạng xã hội đang sôi nổi nhất, mà là khi mọi thứ đã dịu xuống đôi chút. Anh mở từng tấm, chậm rãi, như thể đang xem lại một cuốn album cũ. Anh không nhìn vào phản ứng của người khác trước tiên, ánh mắt anh dừng lại ở những chi tiết rất nhỏ, cách ánh nắng rơi trên tóc Đàm Tùng Vận, dáng cô ngồi nghiêng trên bãi cỏ, nụ cười không hướng về ống kính. Những điều ấy khiến anh nhận ra rằng những khoảnh khắc đẹp nhất thường không được tạo ra để ai đó chiêm ngưỡng. Có một cảm giác rất lạ xuất hiện trong anh, vừa yên tâm, vừa trầm lắng. Anh thấy nhẹ nhõm vì trong những bức ảnh ấy, cô trông thật thoải mái. Không phải là một hình ảnh được dựng lên, mà là một con người đang được thả lỏng hoàn toàn. Anh hiểu rằng, khi những bức ảnh này xuất hiện, sẽ có rất nhiều cách diễn giải khác nhau. Nhưng điều đó không làm anh bận tâm như trước, bởi vì anh biết rõ, điều anh nhìn thấy trong khung hình không phải là câu chuyện mà người khác đang bàn luận, mà là một buổi chiều rất thật mà anh đã cùng trải qua. Hứa Khải không để lại bình luận, không chia sẻ lại, anh chỉ lưu những bức ảnh ấy về máy, như một thói quen rất riêng. Với anh, có những khoảnh khắc không cần phải chứng minh điều gì, chỉ cần được nhớ đúng cách là đủ. Khi tắt màn hình, anh ngồi yên một lúc lâu, không nghĩ thêm, không phân tích, chỉ đơn giản là để cảm giác ấm áp ấy ở lại, rất nhẹ, rất lâu. Và trong sự thầm lặng đó, anh hiểu rằng điều khiến chuyến đi ấy trở nên đáng nhớ không phải vì nó được đăng lên, mà vì nó đã thật sự xảy ra. Loạt ảnh dã ngoại xuất hiện trên mạng không bùng nổ theo kiểu dữ dội, nhưng lan đi rất nhanh như một làn gió nhẹ thổi qua mặt hồ phẳng lặng. Chỉ trong thời gian ngắn, chúng đã xuất hiện ở nhiều nơi khác nhau, kèm theo những góc nhìn rất đa dạng. Với fan, phản ứng gần như đồng nhất ở một điểm, sự dịu dàng. Họ không cần phân tích quá nhiều, cũng không cố gắng truy tìm ý nghĩa ẩn giấu. Điều khiến họ vui là cảm giác mà những bức ảnh mang lại, cảm giác dễ chịu, chân thật, không bị gượng ép. Nhiều người để lại bình luận rất ngắn, rất đơn giản, nhìn là thấy bình yên, hai người đứng cạnh nhau hợp quá, chỉ cần như vậy là đủ. Fan không quá kỳ vọng một câu trả lời rõ ràng, họ quen với việc yêu thích bằng sự kiên nhẫn, bằng cách đứng lùi lại một bước để người mình yêu mến có không gian riêng. Với họ, việc nhìn thấy Đàm Tùng Vận và Hứa Khải thoải mái trong một khoảnh khắc đời thường đã là món quà rất lớn. Truyền thông thì tiếp cận câu chuyện bằng một nhịp khác, các bài viết xuất hiện đều mang giọng điệu trung lập, cẩn trọng, không khẳng định, cũng không phủ nhận. Những cụm từ như được cho là gây chú ý, khiến cư dân mạng bàn tán, xuất hiện đều đặn. Truyền thông hiểu rằng, điều công chúng quan tâm không chỉ là hình ảnh mà là câu chuyện phía sau, dù câu chuyện ấy đôi khi chưa từng được người trong cuộc kể ra. Sự tỉnh táo của truyền thông lần này tạo nên một khoảng lặng vừa đủ, không đẩy sự việc đi quá xa, nhưng cũng không bỏ qua sức hút tự nhiên của những bức ảnh. Ở phía ngược lại, anti-fan xuất hiện như một phần không thể tránh khỏi. Họ đặt câu hỏi, nghi ngờ, phân tích từng chi tiết nhỏ. Có người cho rằng mọi thứ chỉ là hình ảnh được chọn lọc, có người hoài nghi về động cơ phía sau, nhưng khác với những lần trước, làn sóng này không quá mạnh. Có lẽ bởi vì những bức ảnh quá đời thường để trở thành một chiêu trò và quá yên tĩnh để khơi lên tranh cãi kéo dài. Sự đối lập ấy tồn tại song song, nhưng không va chạm dữ dội. Mỗi nhóm giữ một cách nhìn, rồi dần dần mệt mỏi với chính những suy đoán của mình. Một đoạn kết rất nhẹ khi những bức ảnh dần trôi xuống timeline. Thời gian trôi qua, timeline tiếp tục được lấp đầy bởi những câu chuyện mới. Những bức ảnh dã ngoại từng khiến nhiều người dừng lại ngắm nhìn, dần dần bị đẩy xuống phía dưới, nhường chỗ cho những hình ảnh khác, những tin tức khác. Không ai xóa chúng đi, chúng vẫn ở đó, nhưng không còn nằm ở vị trí trung tâm của sự chú ý. Đàm Tùng Vận tiếp tục công việc của mình, trở lại với những vai diễn, những ngày quay dài. Hứa Khải cũng bước tiếp trên lịch trình riêng, không thay đổi nhịp sống vì vài tấm ảnh đã được đăng lên rồi trôi xuống. Không có lời giải thích chính thức, không có đoạn kết được định nghĩa rõ ràng, nhưng chính sự thiếu vắng ấy lại khiến mọi thứ trở nên tròn trịa. Vì có những khoảnh khắc không cần phải được ghi nhớ bởi số lượt thích hay chia sẻ. Chúng tồn tại đúng nghĩa nhất khi được giữ lại trong ký ức của những người đã ở đó. Và khi những bức ảnh dần chìm xuống timeline, điều còn lại không phải là ồn ào, cũng không phải là tranh cãi, chỉ là một cảm giác rất nhẹ, rất lâu, rằng ở đâu đó đã từng có một buổi dã ngoại, một bầu trời xanh và hai con người đứng cạnh nhau, rất vừa vặn, rất yên.